Somebody pass the wood. You. Chúng mày là những lính tinh nhuệ nhất của anh. Anh cần chúng mày bắt thằng Hoàn về đây cho anh. What? All that way? Thằng đấy chỉ cần một mình em là đủ. Ooh, good. Chào không? Ok. Thế còn hai bọn em thì sao ạ? Một mình ta là đủ. Come on! Yes, sir! Good luck, Rogie. Good. Bad, disgusting. Nope. Nope. We never guessed it would be you. Can't you see I'm busy? The combine's gonna feel the squeeze. Oh? What's wrong? Mày là thằng nào? Là người sắp giết mày. Shame on you. Tình hình sao rồi? Anh em của mày cũng kém lắm. Có giỏi mày giết tao đi. Đừng giết tao. Đủ đông người vào. What the shit? I'm gonna pump you full of lead. Silly, ain't he? This is bullshit. This is no time to be wandering around. The combine's closing in. Rambo chết rồi. Anh, để em. Good gravy. I got an idea. Anh không muốn nói nhiều đâu. Đi. Okay. You. Damn it! Left. I've got it. Okay. Hey, Bululu. Vẫn sống mang về cho đại ca. Nhanh lên, lôi nó về cho đại ca. Shake a leg. Anh, em bắt được thằng này rồi. Máy tính của Rồi. nó. Silly boy. Damn it! Done. Good gravy. Wow. Oh. I'm hurt. I'm hurt. Cái gì đấy? Súng của nó. Xò phết. Nope. Oh man. Bush. I'm gonna pump you full of lead. What the hell is going on? Go, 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 go!
Back off! Come on! This is bad. Nope. Oh, man! This ain't funny, Doc. Do you know who I am? Okay. No! Damn it! Ah, creep! Did you think you could beat me? Cho thêm cái này vào. Hồng mộng mơ. Đó, đây nè. Chào hai cô. Chào sếp. Chúng ta có công việc mới. Vâng. Sáng mai bọn Black chúng nó sẽ mua súng. Các cô hãy ngăn chặn chúng nó. Rõ chưa? Vâng. Chị, em ra ngoài có chút việc nhá. Ok. Hey! Em đi đâu mà làm anh đợi từ nãy đến giờ? Hôm nay em có chuyện muốn nói với anh. Chuyện gì hôm nay bí mật thế? Chuyện quan trọng. Em vừa mới nhận một nhiệm vụ rất quan trọng. Nhiệm vụ gì? Lại đi đâu xa à? Nhiệm vụ này rất quan trọng. Em chỉ nói cho một mình anh biết thôi. Bọn em nhận được một nhiệm vụ đi bắt bọn Black. Bọn này là một tội phạm rất nguy hiểm. Bọn em đã nhiều lần truy bắt nhưng không được. Anh sao thế? Anh lo cho em. Lần này đi rất là nguy hiểm. Nếu Em sẽ không sao đâu. Nếu có chuyện không hay xảy ra với em thì anh đừng buồn nhé. Anh tin là em sẽ không sao. It smells like spring is in the air. Wait a minute. Yes! Từ ra, bọn Lady đấy. Cô anh chạy cho đi. Đuổi theo! Chuyên, đuổi theo! Thằng kia để em! Black, đầu hàng đi! What the hell is going on? Mày phải chủ bọn Black không? Not go into the light. Nắm im! Sao lại là anh?
Nhiệm vụ lần này rất quan trọng. Nhiệm vụ lần này ảnh hưởng rất nhiều đến xã đoàn của chúng ta. Đại ca yên tâm. Em chỉ sợ bọn Lady nhúng tay vào. Thằng ngu, sợ cái gì? Băng đảng mình không sợ ai cả. Trong đội của nó có hai đứa rất là tinh nhuệ. Em vừa mới nhận được một nhiệm vụ rất quan trọng. Nhiệm vụ gì? Lại bị đi đâu xa à? Nhiệm vụ này rất quan trọng. Em chỉ nói cho một mình anh biết thôi. Bọn em nhận được một nhiệm vụ đi bắt bọn Black. Bố, giao cho con vụ này. Con trai, có làm được không? Con làm được. Rất là nguy hiểm đấy. Bố phải để con thể hiện chứ. Hả lắm con trai của tao. Giữ được khẩu súng này. Dù có chuyện gì xảy ra cũng phải giữ được tính mạng. Bố yên tâm. Ai là chúng mày? Đi chuẩn bị đồ tao. Nhanh đi. Hey, come on! Làm sao? Thiếu gia bảo bọn em chạy trước. Em sợ thiếu gia đang gặp nguy hiểm. Hạ thả lại. Theo tôi. Xông lên. Oh, my arm! My arm! Oh, my God! Oh. Upstream. Hey, lại đây, anh cho gửi này. Gì vậy? Do you feel it? I'd love to. I feel it. Doop-a-doo. Hey. Nobody drink out of this. Yes. Con trai ta! Con trai ta! Cả đồ ăn nhỉ? Ngon nhỉ? Đi đi đi. Yes. Là em đây. Wow, ao này đẹp đấy chị ơi. Ao này chắc nhiều cá thôi. Có ao, có rượu ngon. Hay thì còn gì bằng. Đi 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 tìm nồi lên. Chị ơi, đi nồi
chỗ này. Đi. Did you see that? Đi chỗ này, chỗ này. Chỗ này chắc chắn có cá. Chị không nghĩ thế. You ready? Second leg. Doop-a-doo. Câu cá bao giờ chưa? Really? Nay chị sẽ dạy em cách câu cá. Ok. Ok. Kéo đi. Ok. Kéo đi. Wow. Được cá ăn đi này. Ngồi xuống đây đợi. Ôi kìa, cá. Không được rồi chị ơi. Ao to thế này mà thấy con cá nào ăn nhỉ? Cá. Cá to đấy. To thật chị ạ. To hơn bằng cái lưỡi rồi chị ạ. Nhìn cái mắt cái lồi ra. Thôi con này bé lắm chị ạ. Thả đi ra đi. Ok. Lần sau câu cá to hơn. Nhá, thả đi. Về trời. Em cần câu tiếp. Yeah. Lần này chắc chắn là được chị nhỉ? Ok. Chị ơi, trong lúc chờ đợi đi chị. Ăn mừng, ăn mừng. Wow, nhiều thế. Một cái. Ok. Em một cái. Đợi cá thôi, đợi cá ăn này. Liên hoan, liên hoan. Wow. Ngon lắm em ơi. Bên trong có đỗ lạc. Ngon nhỉ. Đây, cho bọn em đi đâu ấy? Anh sẽ dắt các chú về quê của anh. Anh các chú nhìn em. Bạt ngàn con rau. Nắng thật anh ạ. Các chú theo anh. Nhiều chuối anh ạ. Wow. Oh yeah. Đây, cho chú xem chuối đây. Thấy không? Ui anh ơi, anh nghe tiếng. Ồ, tiếng cười anh. Cái đầu này. Chào anh. Này rất xa đi, rất xa một tí nữa. Mặt anh ngắn lắm, không ném được. Nhìn thấy gì không? Hả? Mày nhìn thấy gì? Em nhìn thấy gái ạ. Thế mày nhìn thấy gì? Em nhìn thấy hai đứa con gái. Còn mày? Mày ngon quá nhỉ? Kẹo. Hey! Come on! Okay. Hurry up! Go, go, go! Thôi, đợi tí nữa. Thả đi. Hai bạn thả ra. Vẫn gần. Đi! Uống thằng mà lấy một cái à? Để tao thử cái sao? Ui anh ơi! Ôi sao đấy? Ngon thế! Em muốn ăn. Em vậy. Ra lấy mò lấy đi. Lấy đi. Lấy về. Tiếp. Ô, em ăn rồi với chị nhé. Một, hai, ba.
Ngu thế. Thôi để bọn tao trước nhá. Anh cho em thử miếng đi. Nope. Hai mấy năm cuộc đời chưa bao giờ tao thấy kẹo ngon như thế này. Siêu phẩm ấy. Không hưởng công làm người. Anh để em đi lấy tiếp. Đi đi. Cẩn thận đây. Kẹo ngon lấy hết đi. Theo tao hết. Được rồi. Chả lên được con nào cả. Lại mất cá rồi. Câu từ nãy giờ không được con nào. Cá buổi chiều. Để chị dừng. Để chị dừng. Kéo lên. Nặng quá. Kéo cước. Cái gì kia? Kéo lên chị ơi. Súng nếp. Wow, súng nếp. Kéo lên. Cố lên chị. Wow. Này, cho em cầm cái đuôi. Chị dốc nước. Nhiều thật đấy. To nhờ. Yeah, sướng quá. Ăn mừng rồi, lấy kẹo ra đây. Đâu rồi, đẹp thế nhờ. Kẹo đâu? Kẹo đâu rồi? Em nhớ em để đây mà. Nhìn kỹ xem. Đâu mất rồi? Ăn đi. Cái kẹo này nó mua ở đâu nhỉ? Kẹo ngon thế. Ui anh ạ, bọn câu súng anh ạ. Súng nếp anh ạ. Ui. Mấy đứa kia, sao lấy kẹo của tao? Mấy đứa kia, sao lấy kẹo của tao? Kẹo nào kẹo của mày? Kẹo nào kẹo của mày? Ăn đi. Đuổi theo chúng nó. Đuổi theo chúng nó. Oh, pretty please. Yeah, đánh ra đây. Xe đẹp ơi. Cái kẹo của em. Con kia, đứng lại. Lên. Thôi kia lại kèm chơi đây. Cái này ra vô. Nó lại. Ê, bắn tiếp đi. Ba đứa mà. Nhanh lên. Chơi em đi. Truy. What are you doing? No, not now. What now? Oh, pretty please. Cho tay lên nào. Nhanh. Could you please? Đứng dậy. Nhanh.
chết. Đứng dậy. Nhanh. Đi. Đi giải quyết vụ kẹo đã. Chúng mày định giải quyết vụ kẹo thế nào? Nói nhanh. Bọn em biết lỗi rồi, đại ca có tiền không? Ok. Ui, em không có tiền đâu chị ơi. Không có tiền nè. Đi. Nhanh. Đấm năng đi. Này. Đây. Mạnh tay vào. Nhanh. Thằng này hát to lên. Càng tổn thương cảm thấy bình thường. Lần sau cho chửi tội ăn trộm đi nhá. Nhanh. Vào. Nhẹ thôi.